Hello anh em, mình là Sói. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximon Gaming. Để thể hiện lòng thương cảm với thanh niên chẩu tre số nhỏ Cung Lờ Mau, các Elder Gods đã phán rằng Maximon hãy làm thử về thanh niên này xem sao. Dù gì, đây cũng là sư huynh đệ đồng môn với Liu Kang, còn thừa hưởng dòng máu của đấu sĩ vĩ đại The Red Kung Lao trong người mà. Bỏ qua anh chàng này lâu quá thì cũng tội phải không nào. Nhưng trước khi vào chủ đề chính, Maximon có một câu đố để anh em làm nóng trước nhé. Nếu mỗi lần Cung Lao bị đánh bại do tính chẩu tre của mình, anh ta sẽ được 20k. Vậy anh sư nón lá này đã hốt bạc được tổng cộng bao nhiêu tiền xuyên suốt các phiên bản Mortal Kombat? Còn đây là những gương mặt vàng đã trả lời đúng câu hỏi của video trước. Nhân vật rất muốn mà lem Sonya Blade ngoài Johnny Cage thì còn có Samsung nữa nha. Rồi, không để anh em chờ lâu hơn nữa, hãy thắt dây an toàn vào để lên cỗ máy thời gian và xem lại lịch sử của anh sư nón lá nhé. Được huấn luyện theo phương châm của hội Order of the Light, Cung Lao được biết đến là cháu đích tôn của nhà vô địch Mortal Kombat The Red Kung Lao. Cùng với Liu Kang, Cung Lao cũng là thành viên của hội Bạch Liên do Raiden lãnh đạo. Dù được huấn luyện và đào tạo trong thiếu lâm từ khi còn bé, Cung Lao thực ra không hề tin vào cái số phận phải chết khi còn chinh và luyện đồng tử công suốt đời của mấy ông thầy tu. Ngoài ra, anh còn khăng khăng tự cao rằng một ngày nào đó mình sẽ nối gót tổ tiên trở thành nhà vô địch Mortal Kombat. Tuy nhiên, cuộc đời không bao giờ đẹp như mơ, cũng như Cộng Long không bao giờ thẳng. Bởi vì Liu Kang mới là nhân vật chính, là quán quân của cuộc chiến đẫm máu chứ không phải Cung Lao. Từ đó, anh còn có một cái tên khác là Cung Lờ Mau. Dù vậy, anh vẫn không hề ghen ghét người bạn sư tóc dài của mình. Khi Thiếu Lâm Tự bị Baraka và đám Takaten đánh phá, Cung Lao và Liu Kang cùng nhau vượt qua cổng không gian đến Outworld để trả thù cho những người huynh đệ. Mục tiêu lớn nhất của Cung Lao lúc này là xây dựng lại hội Bạch Liên tại học viện Wuxi. Một phần, Cung Lao cũng muốn đào tạo ra một thế hệ những chiến binh trẻ tuổi để chuẩn bị cho những trận chiến sắp tới. Không lâu sau đó, Liu Kang lôi kéo anh vào giải đấu Mortal Kombat tại Outworld. Tuy nhiên, khá đen cho Cung Lờ Mau khi thằng bạn thân này thuộc cái thể loại rủ người ta đi chơi net nhưng không bao giờ chịu nhường mấy. Cung Lao đành phải ở ngoài lề nhìn Liu Kang tỏa sáng, đánh bại Shao Kahn rồi trở về Earthrealm. Tại quê nhà, anh tiếp tục việc huấn luyện thế hệ sau của phái Thiếu Lâm. Nhưng công cuộc xây dựng Bạch Liên phái lại phải tạm hoãn khi Shao Kahn phát động chiến tranh xâm lược Earthrealm. Cung Lao đã có một cuộc chạm trán với Shao Kahn, nhưng Liu Kang vẫn chịu nhường cái hào quang nhân vật chính, cho nên Cung Lờ Mau nhanh chóng bị Shao Kahn đập cho má nhìn không ra. Sau khi cuộc xâm lược của Outworld bị đẩy lùi bởi không ai khác ngoài người ấy, Cung Lờ Mau kỳ này giỏi VL và quyết định sẽ không quay trở về Thiếu Lâm Tự nữa. Hành động giận lẫy này khiến cho những người bạn của anh tưởng rằng anh đã chết. Vâng, cứ mỗi lần anh tôi biến mất thì bạn bè lại nghĩ anh tôi chết con mẹ nó rồi. Bạn bè tốt như các bạn bà. Thực chất, thanh niên nón lá chỉ đang chill tại một nơi nào đó và tận hưởng cuộc sống an nhàn, nuôi thêm cá và chăn thêm rau. Nhưng cây muốn lặng mà gió chẳng chịu dần, người muốn an yên mà hàng xóm không ngừng hát karaoke. Cuộc sống giản dị bên đôi dép tổ ong của Cung Lao chẳng kéo dài được bao lâu. Một lần nữa, Cung Lao lại phải đội chiếc nón lá lên và bị cuốn vào vòng lao lý của Mortal Kombat. Kẻ thù lần này không ai khác ngoài ông thần Elder God thích đánh lẻ mang tên Shinnok. Tại trận chiến này, Cung Lao của chúng ta nghe được tin rằng Koro, kẻ đã hạ sát The Red Kung Lao 500 năm trước vẫn còn sống. Cho nên sau khi Shinnok bị đánh bại, Cung Lao liền tấn công Koro ngay sau khi gã này vừa thiết lập một nền hòa bình với tộc Centaur dưới sự dẫn dắt của công chúa Kitana. Tưởng rằng Lờ Mau nhà ta sẽ giết Koro một cách đẹp mắt để trả thù, nhưng không, Lờ Mau vẫn hoàng Lờ Mau. Anh chỉ đánh yêu Koro một cái xem như trả thù xong, rồi cả hai bắt tay làm hòa. Bình yên chưa được bao lâu, Cung Lao lại nghe tin Liu Kang bị bộ đôi Samsung và Quan Chi thông tới chết. Cung Lao nổi cơn thịnh nộ, bỏ qua tất cả những tôn chỉ của một nhà sư và mong muốn được trả thù. Nhưng anh cảm thấy bản thân vẫn còn quá yếu để đối đầu với kẻ sát hại Liu Kang, cho nên quyết đi một chuyến đến Outworld để khổ luyện. Tại đây, anh được mở mang tầm mắt trước bậc thầy võ thuật Boracho và còn được ông béo ham rượu này dạy cho tuyệt kỹ đá lốc xoáy Whirlwind Kick. Cung Lao tự thề rằng anh sẽ không dừng lại chừng nào chưa lấy được mạng của hai gã phù thủy. Anh mời Boracho cùng anh quay trở về Earthrealm để huấn luyện những chiến binh trẻ tại học viện Wuxi. Với cái chết của Liu Kang, đội quân của Raiden mất đi nguồn sức mạnh lớn nhất. Vì thế, ông cùng với các chiến hữu liên tiếp thua trận. Đến cuối cùng, bộ đôi Cung Lao và Kitana đứng ra khiêu chiến cặp ác chủ bài Samsung và Quan Chi nhằm trả thù.
Sau nhiều tháng ngày khổ luyện chết đi sống lại, kết quả là Cung La Mao cũng chết thật sự dưới tay Shang Tsung. Mãi cho đến khi vua rồng Onaga hồi sinh, Cung La Mao mới được trở lại với cõi sống, với thân phận cu li cho hắn ta. May mắn là Ermac, đấu sĩ được sinh ra từ linh hồn, đã trợ giúp phe thiện lần này nhờ đến sự thuyết phục từ linh hồn Liu Kang. Cho nên Cung Lao cùng những linh hồn bị điều khiển bởi Onaga đều được giải phóng sau đó. Đến phần Armageddon, thần gió Fujin đã yêu cầu Cung Lao trợ giúp ông trong việc ngăn cản Raiden và Liu Kang phiên bản xác sống. Do sự ảnh hưởng của Onaga, vị thần sấm lúc này còn độc ác và nguy hiểm hơn cả Shao Kahn, còn Liu Kang không não kia cũng chỉ biết đâm thuê chém mướn theo lệnh người thầy của mình. Cũng may là trong cuộc đụng độ này, Raiden kịp thời lấy lại phần nhân tính trước khi mọi chuyện đi quá xa. Trong trận chiến cuối cùng giữa thiện và ác, Cung Lao lần đầu tiên tỏa sáng khi dũng cảm đánh bại Baraka, nhưng số anh đen như nhỏ nồi khi lại bị chính tay Shinnok hạ sát tại chân tháp Argus trước khi kịp đi quẩy. Trong timeline mới, mọi việc có vẻ vẫn không khác nhiều khi các hòa thượng thiếu lâm vẫn chọn Liu Kang làm đại diện cho giải đấu Mortal Kombat. Nhưng Cung La Mao vô cùng bất bình vì anh cho rằng mình với Liu Kang ngang tài ngang sức. Thế nên anh quyết định giả trang thành một tên lính gác và nằm chờ thời. Cho tới khi Scorpion xuất hiện, Raiden nhận được một điềm báo rằng sau lớp mặt nạ kia là một người vô cùng quen thuộc với ông. Vị thần sấm tiến tới và phán rằng các nhà sư đã chọn Liu Kang rồi, cậu còn non và xanh lắm là Mao à. Câu nói đó dĩ nhiên động chạm tới lòng tự ái mỏng manh như thiếu nữ của Cung La Mao. Anh cởi bỏ lớp ngụy trang và tiến tới thách đấu anh Cạp. Nhưng anh em biết rồi đó, dù có là timeline nào đi chăng nữa, cái tính trẻ trâu của La Mao là bất diệt. Anh tôi có một chuyến chơi ngu không lối về khi bị anh Cạp đánh cho mất hết thể diện trước thiên hạ. Kể từ đó đến hết giải đấu, La Mao chỉ còn biết đứng xem và cổ vũ Liu Kang, ngắm ngồi nhìn thằng bạn được mọi người khen thưởng và tung hô tại học viện Wuxi. Nhưng cuộc vui chưa được bao lâu thì tin dữ lại tới. Shang Tsung xuất hiện cùng với lời mời tham dự giải Mortal Kombat tiếp theo tại Outworld. Và tất nhiên, với một người thông thái như Raiden thì đời nào ông lại chấp nhận. Nhưng Shang Tsung cũng đâu phải dạng vừa. Hắn đem theo đoàn quân Takaten tới, phá hủy gần như toàn bộ học viện Wuxi và bắt cóc cô nàng Sonya Blade. Sau khi cùng các đồng chí của mình đánh bại đoàn quân Takaten, Raiden lại thấy được viễn cảnh Liu Kang đánh bại Shao Kahn tại giải Mortal Kombat lần này. Ông quyết tâm phải thay đổi nó để tránh thảm cảnh Armageddon tái diễn. Raiden cử Cung Lao và Liu Kang đi giải cứu các đại sư của Thiếu Lâm, còn ông cùng với Johnny Cage và Just Brick sẽ đi đàm phán với Shao Kahn và Shang Tsung. Không lâu sau đó, hai nhóm gặp lại nhau kèm theo sự xuất hiện của anh chàng thích nhả khói phun mây, Smoke. Họ cùng nhau đi tới bãi phế liệu và đụng mặt với Jay. Cô nàng này báo cho nhóm chiến binh rằng Kitana đang bị bắt giữ tại pháo đài của Shao Kahn và sắp bị xử tử. Cung Lao cùng anh bạn thân Liu Kang nhanh chóng tiến tới pháo đài của Shao Kahn, trong khi những người còn lại chạy thẳng tới đấu trường để tham gia giải Mortal Kombat. Nhưng tại pháo đài, Liu Kang và Cung Lao không hề tìm thấy Kitana đâu. Họ chỉ thấy một cô em 4 tay Siva và chú hề Noob Saibot. Noob Saibot đánh nhau với Cung Lao và Cung Lao thắng trận. Chỉ tiếc là không có khán giả để anh rửa nhục cái tên lờ Mao. Nhìn thấy Liu Kang đang chật vật đấu tay đôi với Siva, Cung Lao nhân cơ hội cà khịa thằng bạn rằng có cần anh giúp không? Và sau một màn 2 chọi 1, Siva cuối cùng đã bị đánh bại. Nhưng đánh xong chỉ 4 tay thì anh 4 tay Koro xuất hiện. Có lẽ Cung Lao chơi đồ khá ngon nên lần này anh quẩy tung nóc, đánh bại luôn Koro và ép hắn khai ra vị trí thật của Kitana. Hóa ra Kitana đã được chuyển tới đấu trường nơi cô sẽ bị hành quyết. Ngay sau khi tới nơi, Liu Kang mê chim bỏ bạn vì hám gái nên bóp giái anh em. Anh lao lên giải cứu Kitana để mặc những người đồng đội đang còng lưng chiến đấu trong giải Mortal Kombat. Với việc diễn viên hài họ Cage và Smoke bị đánh bại, còn Sonya và Chaz đã trở về Earthrealm, Raiden chỉ còn biết đặt niềm tin rằng Cung Lao sẽ không lờ Mao và đánh bại Shao Kahn. Và dĩ nhiên, thà một lần tỏa sáng rồi vụt tắt còn hơn lè lối cả trăm năm. Cung Lao sẵn lòng nhận kèo thơm này. Càng bất ngờ hơn khi Cung Lao tỏa sáng rực rỡ, đánh bại cả Shang Tsung lẫn Quan Chi, kèm theo đó là Kintaro. Nhưng trong lúc đang tận hưởng thời khắc vinh quang hiếm hoi này, anh đã bị Shao Kahn tiến tới và bẻ cổ. Thương thay cho số phận của Cung Lao, cứ tưởng thoát kiếp lờ Mao, nhưng ai dè lại tiếp tục làm nên cho thằng bạn chí cốt Liu Kang.
Trước cái chết của thằng bạn thân, Liu Kang nổi cơn thịnh nộ và đấm cho Shao Kahn xám màn hình lên bảng đếm số luôn. Ít lâu sau, Kung Lao được hồi sinh cùng các chiến binh đã ngã xuống khác để phục vụ cho Quan Chi như một món quà cho sự liên minh của Netherrealm đến từ Shao Kahn. Khi Raiden xuống Netherrealm để thương lượng, Quan Chi cử Cung Lờ Mao và đồng bọn ra để hội đồng ông, nhưng Raiden đánh bại tất cả rồi tẩu thoát. Tua nhanh đến tương lai, khi Kung Lao cùng các Revenant khác hộ tống Quan Chi tới pháo đài để gặp Devourer và lấy mặt dây chuyền Shinnok. Lúc này, đội Special Force của Johnny Cage đã giăng săn bẫy phục kích, và Kung Lao bị ép vào một trận 1-1 với Jasprit. Kung Lao khuyên Chas nên quay đầu là bờ, bởi vì anh không muốn ra tay, nhưng Chas biết rằng Cung Lờ Mao không có tuổi. Khi Shinnok tiến hành tha hóa nguồn sống Jinsei, Kung Lao cùng 500 anh em hội Anti-Raiden đã tiến tới đánh hội đồng thần sấm. Kung Lao Revenant cuối cùng cũng có cơ hội cà khịa ông thầy cũ rằng ông luôn xem thường anh, và giờ là thời khắc ông phải trả giá. Nhưng mấy thằng nghĩ sớm thì lúc nào cũng ăn lòn. Vì thần sấm nhanh chóng dạy cho cậu học trò biết tại sao anh được gọi là Lờ Mao, tại sao anh phải luôn chịu kiếp làm nền. Rồi Shinnok cũng thất bại do chính sự chủ quan của hắn. Kung Lao cùng hội anh em Revenant đành phải nhục nhã quay trở về Netherrealm. Trong phần Mortal Kombat 11, khi Kotal Kahn đang chuẩn bị hành quyết Collector tại Outworld, dị biến thời gian bỗng xảy ra. Phiên bản trẻ của Liu Kang, Kung Lao, Kitana, Johnny Cage, Orange Black, Sonya, Jasprit và ông bạn Raiden màu xanh của quá khứ được mang đến thời hiện tại. Sau khi cùng hội người tốt giúp Kotal Kahn đánh bại Shao Kahn, Kung Lao cùng Liu Kang theo Raiden trở về Earthrealm. Raiden dẫn hai cậu học trò về căn cứ của Special Force và được nghe kể lại những việc trong tương lai họ đã làm. Raiden liền cử Kung Lao và Liu Kang đến học viện Wuxi, bởi vì ông linh cảm rằng có điều chẳng lành đang xảy ra tại đó. Đến nơi, hai anh chàng hòa thượng thấy rất nhiều nhà sư đã bị sát hại. Hai anh sư liền đụng độ với Scorpion phiên bản trẻ, nhưng anh Cạp lúc này vẫn còn quá non, cho nên dễ dàng bị Liu Kang và Kung Lao hạ gục rồi bỏ chạy. Sau đó, họ bị dính bẫy trong một căn phòng đầy khí độc và đụng độ với Jay Revenant. Bộ đôi ăn ý hợp tác và hạ gục được Jay. Tiếp theo, hai anh sư được chạm trán với phiên bản Revenant của chính bản thân. Liu Kang và Kung Lao trẻ với lợi thế tuổi thanh xuân đã đánh bại các bản ngã sát sống, rồi tiến thẳng vào lông mạch. Tại đó, hai anh sư đụng độ với Keras, một tạo vật được Kronika nhào nặng ra. Kung Lao phì nón lá cái nhẹ, cứa đứt đầu Keras. Nhưng hắn ta vốn không phải là người nên vẫn còn khá YOLO. Keras tự mình ghép đầu lại rồi lao vào đánh nhau với hai nhà sư trẻ. Cuối cùng, Kung Lao và Liu Kang tuy thắng trận, nhưng Keras vẫn hoàn thành nhiệm vụ vì Kronika đã xuất hiện chạy ngang với khả năng ngưng động thời gian. Khi Secheon báo cho Raiden rằng Jay và Kotal Kahn đã bị bắt giữ, ông nhanh chóng yêu cầu Kung Lao và Liu Kang tới Outworld trợ giúp Kitana giải cứu hai người. Hai anh sư liền giúp Kitana giải cứu Jay khỏi tay Scarlet, đồng thời đánh bại Baraka và thiết lập một liên minh với tộc Shokan và Takaten. Cùng nhau, họ đánh bại luôn Shao Kahn và giải cứu Kotal Kahn. Kotal lúc này chính thức thoái vị, nhường lại ngai vàng cho Kitana. Kung Lao nhân cơ hội đó cà khịa thằng bạn rằng về chú bích cửa với em nó rồi nha. Sau khi Liu Kang bị bắt đi bởi Kronika để chia cắt sức mạnh của Raiden, đội chính nghĩa lập tức lên đường vượt biển máu đến nơi cư trú của Kronika để chấm dứt cuộc chiến. Tuy nhiên, Liu Kang Revenant đã hấp thụ sức mạnh của Liu Kang trẻ và xuất hiện để trả thù Raiden. Thần sấm quyết định hy sinh bản thân để tạo ra thần lửa Liu Kang. Kung Lao và Kitana trợ giúp Liu Kang đối mặt với Kronika, nhưng chưa kịp làm gì đã bị tua đĩa quay ngược về quá khứ. Còn sang bản mở rộng Aftermath, Kung Lao chỉ xuất hiện như một nhân vật làm nền, với phiên bản Revenant xuất hiện cùng Jay và Carbon để chuẩn bị quân đội cho Kronika. Còn phiên bản thật thì như anh em đã thấy, bị Shao Kahn đánh bay xuống biển máu. Do Kung Lao trẻ chết đuối dưới biển, cho nên phiên bản Revenant chắc cũng bay màu theo, giống như trường hợp của Kano. Và đó là toàn bộ cốt truyện của thanh niên còn ông cháu cha nhưng số nhỏ Cung Lờ Mao. Giờ chúng ta hãy phân tích kỹ hơn sức mạnh và sự ảnh hưởng của anh trong Mortal Kombat nhé. Kung Lao quả thật có toàn bộ tố chất để trở thành người được chọn. Vừa là hậu duệ của vị anh hùng nổi tiếng The Red Kung Lao, vừa có tài năng và một chút sự cố gắng. Kung Lao rất xứng đáng để trở thành nhà vô địch của Earthrealm.
để làm cho gia tộc và tổ tiên của mình phải tự hào. Nhưng cũng như bao kịch bản phim ảnh, mày mạnh đấy, mày ngon đấy, nhưng đạo diễn nói. Thế là Cung La Mao đành phải gắn với kiếp làm nền cho Liu Kang. Tuy vậy, liệu Cung Lao là một người đáng thương hay đáng trách? Một con người khi sinh ra vốn không phải tự nhiên mà biết ngạo mạn. Chưa kể đến việc anh được dạy dỗ bởi Thiếu Lâm Tự, thì tại sao lại sinh ra cái tật xấu hay gato như vậy? Đáng trách ở đây là trách cái gia phả con ông cháu cha và những người thờ phụng The Red Kung Lao. Chỉ vì họ đã in sâu cái ấn tượng trong đầu một đứa bé rằng nó vô cùng đặc biệt. Và khi mọi kỳ vọng của nguyên cái gia tộc đều đặt lên vai của mình, dường như Kung Lao hoàn toàn không còn đường lui. Anh phải thành công, phải chiến thắng bằng tất cả mọi giá. Và câu chuyện của Kung Lao khá điển hình trong các gia đình châu Á hiện nay, khi cha mẹ luôn áp đặt và kỳ vọng quá cao về con cái mình. Cái tên Kung Lao cũng là một con dao hai lưỡi. Nó mang lại cho nhà sư trẻ một sự hãnh diện lớn lao, nhưng đồng thời kèm theo một cục tạ trách nhiệm anh phải gánh vác cả đời. Chính vì thế, mọi hành động muốn chiếm đoạt sân khấu từ Liu Kang đều hoàn toàn dễ hiểu và thông cảm. Thiết nghĩ, Kung Lao cũng âm thầm vui khi Liu Kang đã gánh vác giúp anh trọng trách của một quán quân. Bởi vì thật sự anh chưa đủ sức, và đã có một thời điểm Kung Lao bỏ nhà đi bụi để tận hưởng cuộc sống an nhàn, xa lánh khỏi mọi áp lực và phiền muộn. Suy cho cùng, dù có trẻ trâu hay háo thắng đến mấy, bản chất của Kung Lao vẫn là một người tốt bụng, rộng lượng. Anh vẫn sẵn sàng lao vào nguy hiểm để bảo vệ kẻ yếu, sẵn sàng hy sinh bản thân để đảm bảo điều tốt đẹp nhất cho Earthrealm. Nhìn chung, nếu Kung Lao có thể gạt bỏ tính háo thắng và thích khoe khoang của mình, thì anh sẽ không thua kém, thậm chí vượt xa cậu bạn thân Liu Kang. Nhưng liệu anh có thích điều đó? Trong ending Mortal Kombat 11 Aftermath, nếu Kung Lao sở hữu được sức mạnh điều khiển thời gian, anh sẽ làm một điều tương tự với Liu Kang, đó là đảm bảo The Red Kung Lao sẽ tiếp tục chiến thắng để bảo vệ Earthrealm. Nếu như Kung Lao thật sự ích kỷ, ham muốn quyền lực và sự chú ý, anh sẽ không nhường sân khấu lại cho bất kỳ ai. Đằng này, anh chấp nhận âm thầm yểm trợ và chỉ xuất hiện khi tuyệt đối cần thiết. Vậy thì sự vênh váo của Kung Lao hóa ra chỉ là một màn diễn, một cá tính bề ngoài để che đậy sự nhạy cảm bên trong. Cảm nhận của anh em về nhân vật Kung Lao này thế nào? Có đồng ý với phân tích của Maximon hay không? Nếu thấy video thú vị, hãy để lại cảm nghĩ của anh em bên dưới comment. Và đừng quên like và subscribe cho Maximon cũng như tham gia Discord nhé. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.